tin vui, thêm một cựu đại tướng Việt Nam xin theo đạo Công giáo. Thành Long mến trong cộng đoàn còn là một tin vui tuyệt vời khi biết về thông tin này. Fanpage truyền thông Thái Hà chia sẻ câu chuyện tuyệt vời như sau. Cựu đại tướng và nguyên thủ tướng Việt Nam Cộng Hòa, ông Trần Thiện Khiêm vừa theo đạo Công giáo. Tin từ San Jose. Vào lúc 2 giờ 30 phút chiều ngày 25 tháng 3 vừa qua, nhằm ngày Chúa Nhật lễ lá, cựu đại tướng và nguyên thủ tướng Trần Thiện Khiêm đã được linh mục Justin Jose Lê Trung Tướng, cha chính xứ giáo sứ thánh Elizabeth Minpitas, đồng thời là cha quản hạt giáo hạt San Jose, miền Bắc tiểu bang California, Hoa Kỳ, rửa tội theo nghi lễ Công giáo Roma. Ông sinh năm 1922, như vậy ở độ tuổi 96, ông đã chính thức gia nhập đạo Công giáo và lấy tên thánh là Phaolô. Bí tích rửa tội đã được cử hành tại phòng khách của một dưỡng đường tại thành phố San Jose, miền Bắc California, Hoa Kỳ, nơi ông đang nằm điều dưỡng do bị gãy xương chân. Ông đã được giúp mình và máu Thánh Chúa. Theo tin được biết, việc xin gia nhập đạo Công giáo do chính ông quyết định sau khi đã tự nghiên cứu và tìm hiểu từ lâu. Theo lời ông kể, trước đây ông theo đạo ông bà, nhưng gia đình họ hàng của ông đã có rất nhiều người theo đạo Công giáo. Đã có những người làm linh mục, ma sơ và đặc biệt cũng theo ông, luật sư Nguyễn Văn Huyền, cựu chủ tịch Thượng viện và là phó tổng thống, sau cùng là người anh bà con của ông. Người đưa tin từ San Jose năm 2018, nguồn vietcatholic.net. Rất nhiều người đã bình luận chúc mừng chú. Một khán giả Vũ Công Chánh bình luận: người làm từ sáng sớm cũng một đồng, người làm giờ sau cùng cũng một đồng. Vậy cụ Phaolô cũng sẽ nhận được một đồng. Amen. Thật là một tin tuyệt vời đúng không ạ? Xin Chúa chúc lành tới ông và gia đình. Nguyện xin Chúa sáng soi để nhiều người biết chân lý của người. Amen. Vâng, nếu như cộng đoàn lần đầu xem video này của con thì hãy nhớ ấn like video và đăng ký kênh để cập nhật những tin hay nhất về đạo Công giáo, cũng như truyền cho con động lực để con có thể ra nhiều video phục vụ cộng đoàn. Con xin hết lòng cảm ơn.